Đang cuốn thịt luộc chấm mắm chua của mình nha. Để xuống Tây Ninh nhà bạn chơi mà ăn món này mà ghiền luôn á. Vô miếng trà đá cho nó mát nha. Vô. Ngò rí, diếp cá, lá quế, đậu rồng, ba rọi lên. Miếng bún nữa. Cuốn lại. Quện vô. Mời mọi người nha. Ngon quá. Trời ơi, nó ngon. Cái mắm rất là dễ ăn luôn, không có bị tanh nha mọi người. Chuột cái đi. Nó đã. Cà rau đi vô. Mê diếp cá. Cái mắm này mọi người về thêm đường lại tắt vô nha, cho nó vừa khẩu vị của mình nha. Ngon quá. Cuốn cái cà ngọt này nó ngon. Trời ơi nó ngon. Ngon. Vô.